Alo, Tú Anh à? Em qua xem cho anh cái máy sát với, nó bị thủng sàng mà. Anh ơi! Ơi, cái gì đấy em? Anh bị thủng cái này của anh bị thủng như thế này là gạo với cùng cám á. Anh ơi, em sửa xong rồi ạ. Alo, Tú Anh à? Em qua xem cho anh cái máy sát với, nó bị thủng sàng mà. Ok, ok, qua luôn cho nhé. Máy anh bị sát, nó bị thủng sàng rồi, em ra kiểm tra cho anh, xong sửa thay cho anh.
Đây em xếp gạo, gạo chế ra trong cám này. Vâng. Em kiểm tra thôi nhé.
em. Anh có bị thủng cái nào? Của anh bị thủng như này là gạo mới ra cùng cám á. Thế em thay luôn cho anh đi. Vâng. Sửa xong rồi ạ. Đây từ tra giấy để kiểm tra đi. Dạ.
hả? Túi 200 ạ. Cái gì?